Người ấy là chọn tuyệt vời của em thì em hãy ngước nhìn về bên ấy, có sao lại nhìn về bên này? Có chăng sự tự do em anh không như ý, em sẽ mãi là nơi em thích thì đến không thì đi. Em chẳng nghĩ là anh vẫn đau bao năm tháng, anh không hề trách hay níu kéo em dù nửa lời, bởi vì yêu em thôi nên anh làm sao mong muốn nhất thời của em vậy thôi. Trả cho em những vết thương em xét ngăn mắt vào anh bao ngày. Người dưng không cần quan tâm yêu đương gì đâu hỏi thăm. Hôm nay anh vấp ngã khi biết nhìn xa xăm. Người ấy là lựa chọn tuyệt vời của em thì em hãy ngước nhìn về bên ấy, có sao lại nhìn về bên này? Có chăng sự tự do em nói với anh không như ý, em sẽ mãi làm nơi em thích thì đến không thì đi. Em có bao giờ nghĩ là anh biết đau năm tháng, anh không hề than trách hay níu kéo em dù nửa lời, bởi vì yêu em thôi nên anh đành phải tận nhưng sao lại mong muốn nhất thời của em vậy thôi. Chọn tuyệt vời của em thì em hãy ngước nhìn về bên ấy, có sao lại nhìn về bên này? Có chăng sự tự do em nói với anh không như ý, em xem anh là nơi em thích thì đến không thì ly. Em có bao giờ nghĩ là anh